Đồ sao chổi mù mắt kia, còn dám giữ miếng ăn à? Cha, đừng cướp của Tiểu Huyền. Tiểu Huyền, cảnh này. Tôi về rồi đây, cút ngay, đồ đàn bà không biết đẻ. Ăn cái gì mà ăn? Anh cả mày ở ngoài làm lụng vất vả, đến bát canh nóng cũng không được húp, lương thực cứu mạng này mà cho mày ăn à? Phỉ, nhà họ Trần chúng tao thật là vô phúc, 8 đời mới rước phải loại như mày. Cha, đây là phần của An An, nó cũng cả ngày chưa có gì vào bụng rồi, đồ con danh phá gia chi tử. Chết đói thì cứ chết đi. Đồ súc sinh, mày dám à? Mày muốn tạo phản hả thằng hai? Mày dám chửi cả bố mày à? Tiểu Huyền, An An. Xin lỗi, là anh vô dụng. Đại Ngưu, anh đừng nóng. Mau xin lỗi cha đi. Hừ, xin lỗi à? Từ hôm nay trở đi, tôi, Trần Đại Ngưu, với nhà họ Trần, cắt đứt mọi quan hệ, tôi ra đi tay trắng. Một sợi chỉ của nhà họ Trần tôi cũng không lấy, từ nay về sau, việc hiếu hỉ sau này không liên quan. Sống chết ra sao? Đường ai nấy đi. Đại Ngưu, con làm thế là đại nghịch bất đạo, đó là cha đẻ của con đấy. Cha đẻ mà cướp lương thực cứu mạng vợ con tôi à? Chửi cháu gái là đồ lỗ vốn à? Anh cả thì nằm khỉnh trên giường, còn cha mẹ lại đi cướp miếng ăn của vợ con tôi. Cái nhà này, tôi không cần nữa. Nghe cho kỹ đây. Vợ con tôi là mạng sống của tôi, từ nay về sau. Ai dám đụng đến một sợi tóc của họ, tôi lấy mạng kẻ đó, ăn níu vạt áo cha. Thằng hai, đồ bất hiếu. Mày sẽ bị trời phạt đấy. Đi thôi. Nước. Cha ơi, mẹ nóng quá. Không sao đâu An An, mẹ sẽ khỏe lại thôi. Tôi, Trần Đại Ngưu, thề với trời. Nếu cứu được vợ con, tôi sẵn sàng đánh đổi tất cả. Phát hiện ý chí bảo vệ mãnh liệt của ký chủ, hệ thống chúa tể đại ngàn đang liên kết. Liên kết thành công. Chúc mừng ký chủ đã kích hoạt hệ thống, nhận được một gói quà tân thủ. Nội dung gói quà: 100ml linh tuyền chữa bệnh tùy thân, kỹ năng thân thiện với động vật sơ cấp, ra thực vật, phạm vi quét 100m. Linh tuyền này chữa được bách bệnh, tẩy kinh phạt tủy, mỗi sáng sớm tự đầy 100ml. Cảnh báo, sinh mệnh mục tiêu đang giảm mạnh, ký chủ hãy tăng liều lượng linh tuyền ngay. Sao lại thế này? Có tác dụng rồi. Linh tuyền không hại, do bệnh cũ của cô ấy quá nặng, liều nhỏ quá không át được. An An, con cũng uống chút đi. Cha ơi, nước gì mà ngọt thế? Nước thần đấy, uống vào là không ốm đau. An An, con ở lại trông mẹ đi. Cha ra ngoài tìm cái ăn, cha về ngay. Hệ thống, bật radar thực vật. Radar thực vật đã bật. Đang quét bán kính 100m. Sắn này ăn được. Có chút độc tố, cần đun nấu kỹ. Không có điểm sáng vàng, dược liệu quý khó tìm thật. Đây chính là sức mạnh. An An đừng sợ, thịt đấy, cha kiếm được thịt rồi. Đại Ngưu, anh không bị thương chứ? Anh không sao, anh kiếm được thịt lợn rừng rồi. Hôm nay cả nhà mình được ăn thịt. An An, ăn đi con. Chồng tôi khác hẳn rồi. Không còn nhu nhược nữa. Anh ấy đã che chở cho mẹ con tôi. Đại Ngưu, mấy năm nay anh khổ rồi. Chú hai có nhà không? Anh cả sợ chú thím đói, mang ít đồ ăn qua đây. Tại sao nhà họ Trần hắn chỉ được húp nước rau, thằng vô dụng ấy lại được ăn thịt? Chú thím xem này. Tôi hái cho chú thím ít nấm. Đồ tốt đấy, cứu đói được. Đại Ngưu, nấm có hai loại.
Loại không mùi. Loại mùi như hạt độc. Hạt độc, anh cả muốn. Đầu độc cả nhà tôi sao? Để chiếm thịt vào nhà này. Anh cả chu đáo quá, chúng tôi đang lo không có rau. Đúng là buồn ngủ gặp chiếu manh, anh vào ngồi sưởi lửa đi. Nếm thử tay nghề của em. Thôi, không cần đâu, tôi chỉ ghé qua thăm chú thím thôi, nhà còn bao việc. Thế sao được? Anh cả ăn miếng đi. Thơm thật, chú vẫn giỏi nhất. Bác ơi, nấm nhiều quá. Nhà em ăn không hết, để lâu hỏng mất. Bác cầm lấy một nửa về đi, cho các cụ ở nhà nếm thử. Tôi mang về, cứ bảo là thằng hai nó biếu. Nhỡ ăn vào chết người thì sao, tội vạ đâu nó chịu hết, bác lại khách sáo, coi thường em đấy à? Anh em mình còn phân biệt gì nữa? Bác cầm về đi, không em giận thật đấy. Thế thì được, chú thím, tôi về đây. Hai đứa, bảo trọng. Đại Ngưu, anh. Yên tâm, tôi không giết người. Nhưng tôi cũng không để ai bắt nạt nữa. Nó muốn đầu độc cả nhà tôi, thì tôi cho nó nếm thử. Cái vị của quả báo là thế nào? Ôi giời ơi, đau bụng quá. Hôm qua nó còn đòi giết người. Ai dám can, nấm này là Trần Đại Bảo, lấy từ chỗ thằng hai. Ai mà biết được chuyện gì xảy ra. Mẹ ơi, cứu con với. Nhân sâm, nhung hươu, mật gấu. Thế nào cũng đổi được tiền. Làm một vụ lớn. Mục tiêu là con gấu đen còn sống. Đại Ngưu, anh lại định vào sâu trong núi à? Nguy hiểm lắm. Nhà mình giờ có thịt ăn, có lửa sưởi rồi. Thế là tốt lắm rồi. Chưa đủ đâu, áo bông của con An An cần thay rồi, giày em cũng rách rồi, còn phải mua muối nữa, cần nồi sắt, cần cả hũ xương nữa. Tôi không muốn thấy mẹ con cô chịu đói rét nữa. Tiểu Uyển, tin anh không đi nộp mạng đâu, anh đi kiếm cho mẹ con cô một cuộc sống yên ổn, em tin anh. Trên người anh có mùi gì đó rất dữ dằn, còn dữ hơn cả con lợn rừng hôm qua, nhưng người lại thấy rất sạch. Anh về em nấu mì nước nóng cho anh. Được. Hệ thống. Chừng này sức vẫn chưa đủ. Đâm đầu vào chỉ có chết. Kích hoạt radar thực vật. Đã kích hoạt radar thực vật, phạm vi quét bán kính 100 mét. Dây huyết đằng rất dai. Phơi khô làm dây thừng, dây cung được. Gỗ bạch lạp rất cứng. Độ đàn hồi cực tốt, làm giáo, làm cung rất tốt. Ừ, tôi về rồi. Cha nhìn xem. Mẹ làm cho con đấy. Không đau đâu. Được nhìn thấy mọi người. Được làm chút việc cho mọi người. Tôi thấy vui trong lòng. Sự bình yên, ấm áp này là điều tôi mong mỏi cả hai đời. Để giữ lấy nó, tôi sẵn sàng đối đầu với hiểm nguy trên núi. Đợi tôi về. Cảnh báo, phát hiện thực vật năng lượng cao. Nhân sâm tím ngàn năm. Chứa năng lượng khổng lồ. Con thú kia tỉnh rồi. Chết đi.
Làm gì đấy? Kiếm sống, tôi có ít đồ rừng. Muốn đổi lấy ít đồ ăn. Vào trong tìm ông Xà Tam ở ngõ Phúc Lộc. Ô, bàn chân gấu à? Hàng hiếm đấy, còn gì nữa không? Đồ tốt đấy người anh em. Cậu ra giá đi. Tôi không giành giá trên phố, ông Tam cứ xem rồi trả giá là được. Tôi là người thật thà, chỉ cần ít lương thực với tiền thôi. 30 cân bột ngô, thêm 30 đồng nữa. Giá này công đạo chứ? Được, nghe theo ý ông. Đứng lại đó. Để lại tiền và hàng đi. Hôm nay tôi vui. Tha cho cái mạng chó của anh đấy. Ông có ý gì đây? Chẳng phải đã thỏa thuận rồi sao? Ở cái chợ đen này. Lời tôi nói chính là luật. Hắn là cái loại gì thế? Chúng ta có thể bàn lại giá rồi. Anh bạn giỏi đấy. Dạy dỗ giúp tôi đám này, mấy con chó điên không biết nghe lời. Tính ra tôi còn phải cảm ơn anh. Tôi là Triệu Thiết Trụ. Chợ đen này do tôi quản. Vốn dĩ, anh bạn ở đường nào tới? Đường nào tới? Người miền núi. Kiếm miếng cơm ăn thôi, người miền núi. Mà thu dọn được Xà Tam. Xà Tam là họ hàng xa của tôi. Nó không ra gì. Dựa hơi tôi mà làm càn, đáng lẽ phải dọn dẹp từ lâu rồi. Hôm nay anh dọn dẹp giúp tôi. Tôi, Triệu Thiết Trụ, ghi nhớ ơn này. Anh bạn là người có bản lĩnh. Nhưng chợ đen này sâu lắm, cậu một mình lại là người lạ mặt. Dễ chịu thiệt lắm. Đồ của thằng Xà Tam, cậu cứ lấy đi, tôi không tham đâu, đó là quy tắc của Chiếu Thiết Trụ tôi, ai dọn rác, người đó hưởng lợi, nhưng sau này có hàng rừng, đừng tìm mấy đứa tép diêu đó nữa. Cứ tìm tôi mà làm ăn, cầm lấy cái này, cầm lấy đi, cứ đến thẳng lò mổ, tìm tôi ở kho số 3 phía sau. Tôi làm ăn giữ chữ tín. Cậu có hàng tốt, tôi trả giá cao. Đa tạ. Tôi chẳng có tài cán gì, chỉ được cái khỏe, với lại may mắn thôi, kiếm được ít thú rừng. Sau này có hàng ngon, tôi sẽ tìm anh Triệu, chào anh đi thong thả. Đưa mấy thằng vô dụng này đi đi. Giao du với hạng người như Triệu Thiết Trụ, còn mệt hơn đối đầu với gấu đen. Nhưng chuyến này, đáng lắm. Đại Ngưu. Tôi về rồi đây. Đại Ngưu, anh không gặp rắc rối gì chứ? Không sao đâu. Cái gì đây mình? Đồ tốt đấy, sữa mạch nha. Bố ơi, thơm quá. Sữa đấy. Tốn bao nhiêu tiền hả anh? Tiền tiêu rồi lại kiếm được. Nào, ăn nếm thử đi con. Ngọt quá, bố ơi ngọt lắm. Đại Ngưu, có anh thật tốt. Tiểu Uyển. Đại Ngưu, em nhìn rõ rồi. Em nhìn rõ hết rồi. Lông mày anh đậm thật, mắt sâu nữa. Cả vết sẹo này nữa, xấu quá. Tốt rồi, nhìn rõ là tốt rồi. Bố mẹ sao thế? An An của mẹ, cuối cùng mẹ cũng nhìn rõ mặt con rồi. Mẹ đừng khóc, An An ngoan. Thế giới này đẹp thật. Bố ơi, trong này là gì à? Nồi sắt đấy. Còn cả muối nữa. Anh mua tận 10 cân.
Đại Ngưu, anh lấy đâu ra tiền mua chỗ này? Tốn kém lắm đây. Thời buổi này muối còn đắt hơn cả mạng người, anh không ra cửa hàng bách hóa đâu, anh bán mật gấu với chân gấu cho khách sộp rồi. Đủ may cho con An An bộ áo bông mới. Còn dư may thêm 2 cái áo lót nữa. Tôi da dày thịt béo, không cần đâu. Cha ơi, thơm quá à. Đại Ngưu, cảm ơn anh. Chúng mình là người một nhà mà. Đại Ngưu, ăn cơm thôi anh. Đây là lần đầu tiên trong đời tôi được uống bát canh ngon đến thế. Hôm nay anh mệt rồi, anh ăn nhiều vào nhé. Chúng mình thực sự có một mái nhà rồi. Thịt béo quá. Mỡ trắng lấp lánh làm tôi hoa cả mắt. Thịt, tôi thấy thịt rồi. Thịt gì? Ông đói đến lú rồi à? Đúng là thằng hai nhà họ Trần, Trần Đại Ngưu thật đấy. Nó một mình vác nửa con lợn rừng, đi ngay trước mắt tôi. Cái đùi lợn còn to hơn cả eo tôi. Thằng hai nhà họ Trần ấy à? Chẳng phải nó bị đuổi đi rồi sao? Nó lấy đâu ra thịt chứ? Đâu chỉ có thịt. Tôi vừa ra trấn về, thấy con vợ mù của nó từ xa. Ông đoán xem thế nào? Mắt nó sáng trưng rồi, chẳng còn tí mảng trắng nào cả. Người cũng béo tốt ra, hồng hào hẳn lên. Người còn mặc áo bông mới. Sao chúng ta phải gặm vỏ cây ở đây? Nó là đứa bất hiếu đã từ mặt gia đình, sao nó lại được ăn ngon mặc đẹp trên núi? Đúng thế, chắc nó vớ được báu vật trên núi rồi. Thằng Trần Đại Ngưu là cái thá gì mà đòi hưởng một mình. Có thịt, áo mới, mắt lại sáng ra. Thằng Trần thứ hai chết tiệt đó. Đồ không có kết cục tốt đẹp. Nó ở ngoài ăn thịt, để chúng ta ở đây chờ chết. Mẹ đừng chửi nữa, con đi tìm nó làm gì? Thằng sói mắt trắng đó còn nhận người thân sao? Nó không nhận thì con bắt nó phải nhận, tôi là anh cả nó ăn thịt thì phải chia cho tôi một nửa, đó là quy củ. Có muốn ăn thịt không? Thằng em tôi phát tài trên núi rồi, tích được khối thứ ngon. Nó phát tài rồi, đáng lẽ phải giúp đỡ người nhà, cũng nên chia cho dân làng chút lợi lộc chứ, đúng không? Tôi là anh cả, muốn đi khuyên bảo nó, chỉ sợ nó không nghe lọt tai, nó dám sao? Anh Đại Bảo. Chúng tôi đi cùng ông, để chúng tôi phân xử cho ra lẽ, phải đấy, cùng làng cùng nước cả, nó không thể ích kỷ thế được, thế thì phải giao kèo trước. Chỉ là đi nói lý, không phải đi cướp bóc, nếu nó tự nguyện mang ra thì là nó biết điều, chúng ta ăn cũng yên lòng, hiểu rồi. Chúng tôi hiểu cả. Đại Bảo, anh định làm gì đấy? Trưởng thôn, sao bác lại tới đây, tôi mà không tới. Có phải các người định làm loạn cả cái làng này lên không? Tôi nói cho mà biết, chỗ Trần Đại Ngưu không tới được đâu. Trưởng thôn, bác nói thế là ý gì? Chúng tôi chỉ tới thăm em trai tôi, bảo nó giúp đỡ gia đình chút thôi, thế có gì sai? Không sai, nhưng các người bụng dạ thế nào? Tự biết lấy. Các người tưởng Trần Đại Ngưu vẫn là kẻ lầm lì ngày trước à? Tôi nói cho mà biết, nó giờ như con sói rừng, cắn người đấy. Lần trước lão đồ tể Trương dẫn bao nhiêu người đi, kết quả thế nào? Chẳng phải lủi thủi quay về đấy sao? Nó có dữ dằn thế nào cũng là em trai tôi, nó dám động vào tôi chắc. Hơn nữa, chúng ta đông thế này, còn sợ một mình nó à? Lúc ông mang nấm độc đến, sao không nghĩ nó là em ruột ông? Hôm nay tôi nói thẳng, đứa nào dám lên núi gây chuyện, hậu quả tự mà chịu. Đừng hòng trông chờ thôn đứng ra lo. Cái lão già này mà cũng dám dạy đời tôi à? Anh Đại Bảo, thế mình còn đi không? Đi chứ, sao lại không? Nó bảo Trần Đại Ngưu là sói, thì mình là thợ săn. Nghĩ mà xem, một thằng vô dụng như nó mà còn kiếm được đồ ăn trên núi. Mình chiếm lấy chỗ đó. Sau này tha hồ ăn ngon mặc đẹp, cần gì phải chịu nhục ở đây nữa. Chơi luôn, nghe anh Đại Bảo hết.
Tất cả khom lưng xuống. Im lặng, Miếu Sơn Thần ngay đằng trước rồi. Anh Đại Bảo, anh nói thật không đấy? Chỗ nó thực sự có nhiều thịt thế à? Nói nhảm, tôi tận mắt thấy. Còn giả được à? Không chỉ có thịt, còn có bột mì, vải mới, nồi sắt nữa. Có rượu, có thịt, có bánh bao trắng, lại còn cả thịt lợn hầm nhừ nữa. Thằng hai nhà họ Trần này đúng là chó ngáp phải ruồi. Anh em mình ở trong thôn, đến bát canh nóng còn chẳng có, thế mà nó lại hay, trốn trên núi hưởng phúc một mình, cho nên tôi bảo, hôm nay anh em mình đến đây là để thay trời hành đạo. Nó là em trai tôi, nó phát tài rồi, hiếu kính với anh cả này, là lẽ đương nhiên, chia cho bà con làng xóm một ít, cũng là chuyện phải đạo, đúng, anh Đại Bảo nói chí phải, anh em mình đông thế này, nó dám không được à? Cứ chặn cửa nhà nó trước đã. Đừng để nó chạy thoát. Là mẹ con bé Linh đang đấy. Thằng bé này treo cái gì ngoài cửa thế kia? Các ông đêm hôm khuya khoắt đến đây, là muốn đến chúc Tết muộn tôi đấy à? Chúng tôi thấy chú ở trên núi một mình, nên qua thăm chú thôi, thăm tôi mà phải mang theo cả cuốc với chĩa phân à? Trần Đại Bảo, ông tưởng tôi là trẻ con 3 tuổi chắc. Trần Đại Ngưu, chú đừng có mà không biết điều, chúng tôi đến đây là để nói lý lẽ với chú ở trên núi một mình, ăn sung mặc sướng thế à, thì phải chia cho tôi ít phần chứ, không thì là đồ ích kỷ, không có lương tâm, đúng, chia cho chúng chút đi. Tiếng gì thế? Sói là cả đàn đấy. Tự ý xông vào nhà dân, tụ tập cướp bóc. Theo luật nước mình, ít cũng phải 3 năm tù. Hôm nay tôi từ huyện về, tiện thể giúp một cán bộ giải quyết xong một chuyện phiền phức, cũng đã làm quen rồi. Mai tôi lên ban vũ trang, kể cho cán bộ nghe chiến tích của các ông. Chúng tôi không có cướp, chúng tôi chỉ đến xem thôi. Thế thì các ông cứ ở đây mà đợi sáng ra mà giải thích với cán bộ, tiện cho họ xem luôn. Mấy con sói Hoàng Trường Bạch Sơn này, xem chúng có nghe các ông giải thích không, chạy mau. Chân tôi gãy rồi, đừng bỏ tôi lại, kéo tôi với. Trương Lão Tứ, Lý Lão Tam. Đại Ngưu, chú không sao chứ? Vừa rồi là sói à? Mấy con sói đói thôi, bị ánh lửa với tiếng người thu hút đấy. Làm em sợ rồi. Có anh ở đây, em không sợ. Sẽ không bao giờ có chuyện đó nữa đâu. Anh quen cán bộ trên huyện thật à? Ngốc ạ, anh chỉ dọa chúng nó thôi. Cho chúng nó chữa cái thằng ấy đi. Đại Ngưu có nhà không? Trưởng thôn, các cụ trong tộc. Sáng sớm đã dẫn người lên núi, có việc gì thế? Đại Ngưu, chúng tôi không đến gây chuyện đâu. Chuyện tối qua ấy mà, là thằng Đại Bảo và mấy đứa nó sai rồi, có bác ở đây. Thay mặt chúng nó xin lỗi cháu. Đúng đấy Đại Ngưu ạ, cùng làng cùng xóm cả, chẳng việc gì phải làm căng lên thế. Thằng Đại Bảo cũng vì đói quá hóa quẫn, nên mới làm chuyện hồ đồ. Cháu nể mặt các bác đây, tha cho chúng nó lần này đi. Đại Ngưu ơi, cháu rủ lòng thương đi. Thằng Tư nhà bác hôm qua về đến giờ, sợ đến mức tè ra quần, lại còn lên cơn sốt rét nữa. Chúng tôi biết sai rồi, không dám thế nữa đâu. Chúng tôi lại cháu đây, xin cháu đừng báo công an. Nếu bị bắt đi cải tạo, thì cả nhà bác biết sống sao đây? Đại Ngưu ơi, chúng tôi đói quá nên mới làm càn thôi. Vào trong với An An đi, để tôi lo việc này. Muốn tôi bỏ qua cũng được thôi. Tôi đã bảo Đại Ngưu là đứa biết điều mà. Giấy đoạn tuyệt quan hệ, người đứng tên, Trần Đại Bảo, Trương Lão Tứ, Lý Lão Tam và những người khác, đêm qua cầm hung khí, được Hồ Lâm Viên Trần Đại Ngưu tha thứ, không báo quan, người lập văn bản tự nguyện với nhà Trần Đại Ngưu, cắt đứt mọi quan hệ họ hàng làng xóm. Từ hôm nay, việc hiếu hỉ đôi bên không liên quan, nếu còn kẻ nào đến gây sự, văn bản này là bằng chứng thép. Trần Đại Ngưu có thể dựa vào đây báo quan, trừng trị nghiêm minh, trưởng thôn, các cụ làm chứng cho tôi, bắt tất cả những kẻ tham gia vụ việc đêm qua, ký tên điểm chỉ vào đây. Không được đâu Đại Ngưu ơi.
Cháu làm thế là tuyệt tình quá đấy, sau này nhà họ Trần các cháu còn sống sao nổi ở cái làng này. Tôi vốn đã chẳng phải người nhà họ Trần rồi, còn chuyện sống ở làng này, chân tôi, Trần Đại Ngưu này, đứng trên mảnh đất Trường Bạch Sơn này, chẳng cần phải nhìn sắc mặt ai cả, ký hay không ký, tôi không ký. Trần Đại Ngưu, chú nằm mơ đi. Tôi là anh ruột của chú đấy, chú bắt tôi ký cái thứ này, không sợ trời chu đất diệt à? Lúc anh ruột mang nấm độc đến, sao anh không nói anh là anh ruột tôi? Đêm qua dẫn người đến cướp lương thực của tôi, sao anh không nói anh là anh ruột tôi? Tại tôi đói quá nên hồ đồ thôi. Chú là em trai thì phải hiếu kính với anh chứ, đồ của chú cũng là đồ của tôi. Trưởng thôn, đã không hòa giải được, thì chuyện này không còn gì để nói nữa. Tôi xuống núi ngay bây giờ, tìm cán bộ huyện, báo cáo lại toàn bộ. Sự việc đêm qua, cán bộ xử lý thế nào, bắt vài kẻ đi lao cải, hay liệt cả Trần Gia Thôn, vào diện chỉnh đốn trọng điểm, thì không phải việc của tôi nữa. Đại bảo, đồ khốn nạn này, còn không mau ký đi, anh muốn chết thì đừng kéo theo người khác, cả làng này phải chôn cùng anh đấy, đúng đấy, anh thực sự muốn đi tù à, anh Đại bảo, chúng tôi cầu xin anh ký đi cho xong. Chúng tôi không muốn đi cải tạo đâu. Tôi ký. Có con Bạch Tuyết ở đó. Chỗ này coi như yên ổn rồi. Mẹ kiếp, thằng cha Trần thứ hai này, sống sướng thật đấy. Phải đấy anh Trương, chúng ta ở làng đói dán cả lưng vào bụng, còn hắn thì hay rồi, trốn trên núi ăn thịt. Anh Trương còn nói nhảm làm gì, chúng ta đông người, cứ xông thẳng vào, hắn dám không được à? Thằng dở Trần Đại Bảo cũng nghĩ thế đấy, kết quả thì sao, suýt nữa thì gãy cả chân, hôm nay chúng ta không phải đến cướp, chúng ta đến để mượn. Bà con làng xóm cả ma, đúng, anh Trương nói phải, mượn vài cân thịt ăn thôi, chắc không quá đáng đâu nhỉ. Anh Trương, giờ tính sao? Chắc chúng chỉ đi ngang qua thôi. Đồ tể Trương, trời lạnh thế này không ở nhà mổ lợn đi, lặn lội vào tận rừng sâu này làm gì? Chú Đại Ngưu à? Chúng tôi chỉ đi ngang qua thôi, thấy chỗ chú có sói, sợ chú gặp chuyện nên ghé qua xem sao. Ồ, thế thì cảm ơn anh nhé. Nhưng chỗ tôi tuy hẻo lánh, mà mấy anh mang theo hung khí, lén lút mò đến tận cửa nhà tôi, thế này thì không giống đi ngang qua đâu nhỉ? Mày dọa ai đấy? Cái loại phế vật bị nhà họ Trần đuổi đi, thì ai tin mày nói? Mày còn tưởng mình là người Trần Gia Thôn à? Ai mà chẳng biết mày đến cha ruột còn dám đánh? Lời mày nói ai tin? Biết điều chút đi, mang ít thịt ra hiếu kính anh Trương đây, thì chuyện này coi như bỏ qua. Các anh nói đúng đấy. Tôi đúng là không còn là người Trần Gia Thôn nữa. Trương Lão Tứ, văn bản đoạn tuyệt quan hệ mà Lý Lão Tam và bọn họ đã điểm chỉ, họ mang hung khí đến tận nhà, định làm bậy à, tôi bắt quả tang rồi nhé, chúng nó đã nhận tội, thề không bén mảng tới đây nữa, giờ các ông cút ngay. Hay muốn tôi mang cả người lẫn giấy tờ này lên tận huyện trình báo? Đại Ngưu à, tôi sai rồi, tôi sai thật rồi, tại tôi tham ăn thôi, tôi là thằng khốn nạn, tôi không dám nữa đâu, xin ông tha cho tôi lần này. Đại Ngưu ơi, chúng tôi sai rồi, tha mạng cho tôi. Xong rồi. Dựa vào bầy sói không phải kế lâu dài. Phải có cái danh phận chính danh mới thực sự cắm rễ ở đây được. Kiếp trước ở sâu trong trường Bạch Sơn, có loại gỗ thiết hoa, rìu chém vào còn tóe lửa. Làm xa nhà với công sự thì nhất. Đồ xúc sinh khốn kiếp, cút ra, cút ngay. Mẹ kiếp, hôm nay ông đây dù có chết, cũng phải đâm mày vài nhát. Tiểu Thạch Đầu, chạy mau. Đừng lo cho tôi, con xúc sinh này điên rồi. Bác xuống đi, an toàn rồi. Cậu,
Rốt cuộc cậu là người thế nào? Tôi chỉ là thợ săn trong núi thôi. Tôi, Vương Đại Nã, ở núi này 30 năm rồi. Chưa từng thấy thợ săn nào như cậu. Cậu có biết phép thuật tà đạo gì không? Mà khiến dã thú nghe lời thế? Bác nghĩ nhiều rồi. Tôi chỉ hiểu chút quy tắc trong rừng, dù sao thì... Hôm nay Vương Đại Nã này nợ cậu một mạng. Lều của tôi ở ngay phía trước tôi. Nếu không chê, qua làm chén rượu cho ấm người. Được. Rượu tôi nấu, nặng đô lắm. Cậu nếm thử xem. Rượu ngon đấy. Tôi thấy cậu cũng là người trong nghề. Chẳng như mấy kẻ nửa mùa, cứ vào núi là ồn ào. Mà mùa đông thế này, cậu một mình vào sâu thế này làm gì? Không sợ mất mạng à? Tìm ít gỗ. Dựng nhà cho vợ con tôi. Căn nhà chắc chắn hơn. Cậu có vợ con rồi à? 30 năm rồi. Cũng vào một ngày tuyết rơi thế này. Thằng cẩu thẳng đã chết đói trong tay tôi. Thời đó, mạng người chẳng bằng con chó. Đất chẳng còn gì mà ăn. Vỏ cây, rễ cỏ cũng bị đào sạch. Tôi trơ mắt nhìn nó. Từ một thằng bé khỏe mạnh. Đói chỉ còn da bọc xương, cuối cùng đến khóc cũng chẳng còn sức. Trước lúc nhắm mắt, nó chỉ kịp nói một câu. Nó bảo, cha ơi, con nói. Con muốn ăn miếng bánh bao trắng. Vợ con tôi cũng mất như thế cả. Từ ngày đó, tôi căm ghét những nơi đông người. Tôi dọn vào tận rừng sâu này, chẳng bao giờ bước chân ra nữa. Còn cậu thì sao? Tôi thấy cậu cũng là người có bản lĩnh, sao lại đưa vợ con vào đây? Vì những kẻ gọi là người thân ngoài kia, còn đáng sợ hơn thú dữ. Chúng muốn rỉa thịt chúng tôi, hút máu chúng tôi, bị anh ruột tính kế, bị người làng hắt hủi. Tôi đã ký giấy đoạn tuyệt, đưa vợ và con gái vào ở trong miếu thần núi. À, tôi hiểu rồi. Cậu không giống tôi thời trẻ. Cậu có bản lĩnh hơn tôi, cũng bảo vệ được họ. Cầm lấy cái này đi, trời lạnh, trải giường cho vợ cậu. Chỗ tôi ở ấy mà, tuy hơi tuềnh toàng nhưng rộng rãi, chắc chắn nếu ông không chê thì dọn qua đó ở cùng. Anh em mình có gì còn đỡ đần nhau. Tôi vẫn còn sức lực đây. Nếu cậu không chê, việc trông rừng, đặt bẫy, cứ để tôi lo. Anh về rồi à? Ừ. Trong rừng gặp một lão thợ săn. Lão sống một mình 30 năm rồi, để trả ơn cứu mạng, bác ấy tặng em tấm da gấu này. Lão là người trọng tình trọng nghĩa. Con trai lão chết đói thời loạn lạc. Lão hận cái thói đời ăn thịt người này, nên mới trốn vào rừng sâu. Hôm nay lão đưa tôi tấm da gấu duy nhất. Tấm da còn nguyên vẹn. Bảo tôi mang về trải giường cho em. Người anh tin, tôi cũng tin. Bác Vương, sao bác lại tự mình qua đây? Tôi đã hứa là làm, không dây dưa. Hơn nữa chỗ cậu có canh nóng. Cái lều của tôi lạnh như hầm băng. Tôi chẳng muốn ở thêm khắc nào nữa. Đi thôi bác Vương, về nhà. Đây là vợ con, Tiểu Huyền. Cháu chào bác ạ. Được, tốt quá rồi. Bác đeo cái gì, súng bắn chim à? Ừ, súng bắn chim đấy. Sau này bác bắn chim cho cháu mỗi ngày. Nấu canh cho cháu uống. Thích quá, thích quá. Bác tốt quá.
Bác vào nhà đi ạ. Tiểu Uyển có nấu canh thịt, đang nóng hổi đây. Tốt, tốt quá. Tôi sống thui thủi 30 năm rồi. Không ngờ về già còn có cái nhà để về. Bác, để cháu đưa bác đi xem chỗ ở. Cảm ơn chú. Người một nhà không cần khách sáo. Trên núi điều kiện thiếu thốn, bác đừng chê nhé. Cứ tạm ở thế đã, đợi qua xuân cháu sẽ sửa sang lại cho thoải mái hơn, không chê đâu. Thế này hơn cái lều rách của tôi gấp trăm lần. Đại Ngưu, cậu chọn chỗ này tốt thật. Khuất gió, đón nắng, dễ thủ khó công nhưng vẫn chưa đủ. Tường này phải xây cao thêm 3 thước. Trên đỉnh phải cắm cọc gỗ nhọn. Cửa này cũng không ổn, gỗ thông mềm quá, không được đâu, vài cái là đổ ngay, mình phải vào rừng kiếm mấy cây, gỗ bạch dương sắt xịn về. Thằng hai nhà họ Trần ngày nào cũng ninh thịt thơm nức. Hắn ta là kính gửi ban vũ trang huyện, lãnh đạo công an huyện, nay có dân làng chúng tôi, Trần Đại Ngưu, từ khi đoạn tuyệt gia đình, lâu nay chiếm cứ sâu trong trường Bạch Sơn, hành vi vô cùng xấu xa, đã gây nguy hiểm cho dân làng, an toàn tính mạng và tài sản, đe dọa nghiêm trọng. Thứ hai, kẻ này tàng trữ vũ khí, công khai giữ giểu phá núi sát thương cao, tự chế giáo mác, đánh nhau ở chợ đen làm nhiều người bị thương nặng. Hành vi bạo lực chẳng khác gì thổ phỉ. Thứ ba, điều kinh khủng nhất là hắn còn nuôi cả đàn sói trong rừng. Số lượng lên tới 7-8 con, sai khiến sói tấn công dân làng lên núi. Lòng dạ thật đáng tội chết. Để bảo vệ sự bình yên cho trăm nhân khẩu Trần Gia Thôn, kính mong lãnh đạo xem xét. Lập tức xuất quân bắt giữ hắn. Trừng trị nghiêm minh. Đứng lại. Là kế toán Lý đấy à? Ông từ thị trấn về đấy à? Sao nhìn tôi như nhìn thấy sói thế? Đâu có, trời lạnh nên tôi vội về nhà thôi. Đừng vội đi, tôi báo cho ông tin mừng đây. Ngày tàn của Trần Đại Ngưu đến rồi. Ông có ý gì? Hôm nay tôi lên trấn làm việc lớn. Tôi viết một lá đơn, mọi chuyện xấu xa hắn làm, tôi tố cáo hết lên huyện rồi. Ông điên rồi, hắn ta. Nhà hắn có bầy sói canh giữ đấy, ông quên rồi à, hắn còn quen cả cán bộ trên huyện, ông làm thế chẳng khác nào tự sát. Đồ ngu, ông tưởng tôi cũng giống cái lũ đầu đất các ông à? Chỉ biết dùng nắm đấm, giờ là thời đại nào rồi? Thời đại thượng tôn pháp luật, quan hệ riêng tư với cán bộ chẳng đưa ra ánh sáng được đâu. Đơn của tôi là theo đúng quy trình. Lãnh đạo huyện thấy là phải xử lý, không xử là tắc trách, ông hiểu không? Đó gọi là làm việc theo quy tắc. Trần Đại Ngưu có cứng đến mấy? Cũng không cứng bằng pháp luật đâu. Thế, huyện sẽ đến bắt hắn thật sao? Cứ chờ xem. Nhanh thì 3 ngày thôi. Sắp có biến rồi. Đến lúc đó nó chỉ là con chó bị nhổ sạch răng. Muốn xử thế nào chẳng được. Nghe gì chưa? Trần Đại Ngưu tiêu đời rồi, huyện sắp xuống bắt người rồi, thật hay đùa đấy, khi nào, nói ai cơ? Kế toán Lý đi tố cáo nó thật rồi. Phen này hay rồi, chờ công an xuống bắt thôi. Vào tù mà ăn cơm, đáng đời. Cho chừa cái thói không nhận người thân, cho chừa cái thói đánh tôi, giờ thì gặp quả báo rồi nhé.
Xe của bộ phận vũ trang kia, tôi nhận ra cái biển hiệu đó, phen này thằng hai nhà họ Trần tiêu chắc rồi. Cán bộ Hoắc. Chào cán bộ ạ, tôi là Lý Phú Quý, kế toán thôn, chính tôi là người viết thư tố cáo. Tôi đọc thư rồi, dẫn đường đi. Cán bộ Hoắc, tôi nói cán bộ nghe này. Thằng Trần Đại Ngưu đó đúng là thứ ác bá co trời bằng vung. Nó không chỉ tàng trữ vũ khí trái phép mà còn nuôi cả bầy sói nữa. Dân làng tôi giờ chẳng ai dám lên núi, chỉ sợ bị lũ hồn nó thả ra ăn thịt. Cán bộ xem chân tôi này, cũng tại nó dọa đấy. Thằng đó lòng dạ độc ác lắm. Đó là cách người hiểu rừng làm thôi. Để xua đuổi gián giết. Tên thổ phỉ hung ác trong thư. Mà lại biết yêu quý rừng núi thế sao? Cán bộ Hoắc sao không đi tiếp? Phía trước là hang ổ của nó rồi. Sói đến rồi, sói đến rồi. Có việc gì? Tôi là Hoắc Kiến Quốc, cán bộ huyện. Tôi nhận được tin báo anh chiếm núi làm vụ ở đây, tàng trữ vũ khí, đe dọa an nguy dân làng. Đồng chí Trần Đại Ngưu, anh có nhận không? Anh vào xem là biết ngay. Anh vào đây với tôi. Đối chất cho rõ. Được. Cô không phải bị mù sao? Mắt cô sao lại? Chồng tôi mời bác sĩ chữa khỏi rồi. Cô là vợ Trần Đại Ngưu. Tôi là Lâm Tiểu Uyển. Cô đang học y à? Vâng, chồng tôi ủng hộ tôi. Đồng chí Hoắc, đồng chí đừng để họ lừa. Đồng chí xem, đầy sân này đều là đồ anh ta cướp được đấy, cả vũ khí nữa, chắc chắn giấu trong nhà. Đồ của tôi đều ở đây cả. Còn lương thực là tôi mang. Lâm sản đi đổi ở chợ đen về. Đồng chí đi đường xa, chắc khát rồi nhỉ, mời đồng chí uống nước. Nước ngon. Đổi ở chợ đen à? Thế anh có biết ở chợ đen, buôn bán mật gấu, chân hổ là phạm pháp không? Đúng, là phạm pháp đấy. Đồng chí Hoắc, bắt anh ta đi. Tôi thực sự không biết. Nhưng mà, ở chợ đen có kẻ tên Xà Tam chuyên cướp hàng. Hắn không chỉ muốn cướp hàng của tôi, mà còn muốn làm hại người. Sau đó hắn bị người của chợ Thiết Trụ giao nộp cho công an. Nghe nói công an còn khen thưởng người tố giác. Còn xử lý cụ thể thế nào, tôi không rõ lắm. Không biết việc này có tính là phạm pháp không? Vụ thằng Xà Tam đang do tôi phụ trách. Không ngờ đầu mối lại là người đàn ông trước mặt này. Còn về bầy sói, chúng là linh vật của trường Bạch Sơn này, chứ không phải thú nuôi của tôi. Tôi từng cứu sói đầu đàn. Chúng nhớ ơn tôi, nên tự nguyện canh giữ nơi này. Việc này mà cũng phạm pháp sao? Đồng chí Lý Phú Quý, báo cáo sai sự thật, lãng phí tài nguyên nhà nước, cố tình hãm hại người khác. Theo tôi về huyện một chuyến, giải trình cho rõ về lá thư này, rốt cuộc là thế nào? Đồng chí Hoắc, tôi không có. Có hay không, về rồi tính. Đồng chí Trần Đại Ngưu, anh đi săn đổi lương thực để sống. Tôi hiểu được. Thời buổi này ai cũng khó khăn. Chuyện chợ đen tôi cũng nghe rồi. Thằng Sa Tam là thứ độc hại, anh đã giúp chúng tôi trừ khử nó, nên tôi không truy cứu nữa. Tôi chỉ muốn vợ con tôi được bữa cơm no thôi, để không bị ai bắt nạt. Nơi này không phải như trong thư viết, chỉ là ổ phỉ chuyên cướp bóc. Anh là người có bản lĩnh, lại am hiểu núi rừng. Cứ mãi lẩn khuất trốn trong rừng sâu thế này, chẳng phải kế lâu dài. Hôm nay dọa lui được lão Trương đồ tể, ngày mai lại có lão Lý, lão Vương khác đến, anh có muốn cho bản thân mình một danh phận chính thức không? Khu rừng Trường Bạch quá rộng, chúng tôi thiếu người trầm trọng. Nhiều nơi hẻo lánh, cả năm chẳng kiểm tra nổi một lần. Chẳng có ai tuần tra, anh có thể xin huyện làm cộng tác viên bảo vệ rừng Trường Bạch. Tuy không phải biên chế chính thức, nhưng huyện sẽ vào hồ sơ cho anh. Mỗi tháng cấp 30 cân lương thực thô, 5 cân lương thực tinh, còn có 2 trượng tem vải và nửa cân tem dầu, trợ cấp không nhiều. Đó là thân phận đàng hoàng. Anh là người bảo vệ rừng được nhà nước công nhận. Cây rìu này của anh,
không còn là hung khí nữa, mà là công cụ tuần rừng mở lối. Anh đi săn trong rừng cũng danh chính ngôn thuận, miễn không phải thú quý hiếm. Chỉ để kiếm cái ăn, hoặc trừ khử thú dữ hại người, thì coi như trừ hại cho dân. Điều kiện này đúng là giúp người lúc khó. Giải quyết được thân phận, cái khó nhất về tính hợp pháp. Tôi cần phải làm gì? Giữ cho tốt cánh rừng này. Nó là nhà của anh, nhưng trước hết là rừng của nhà nước. Nhiệm vụ của anh là tuần tra khu vực núi non trong vòng 20 dặm, thấy bất cứ điều gì bất thường như chặt phá rừng, người lạ mặt khả nghi, hay khoáng sản, thực vật quý hiếm, đều phải báo cáo ngay cho tôi. Đó chính là công lao của anh. Công lao lớn, tôi thậm chí có thể xin cho anh vào biên chế, để anh được hưởng tem phiếu lương thực. Chỉ có lợi chứ không hại. Từ nay về sau, gắn chặt với đường lối của Hoắc Kiến Quốc, sau này trong thôn ai còn muốn giở trò, cũng phải cân nhắc cho kỹ. Được. Đa tạ đồng chí Hoắc chỉ bảo, tôi đồng ý. Sau này trong núi có bất cứ động tĩnh gì, Trần Đại Ngưu tôi nhất định sẽ báo cáo đồng chí ngay. Tốt, lát nữa tôi sẽ mang đơn xin việc cùng băng đeo tay tới cho anh. Còn một chuyện cuối. Đàn sói ngoài kia thực sự không hại người chứ? Chúng là do tôi cứu. Chúng biết điều lắm. Được. Tôi tin anh, đi thôi, đồng chí Lý. Về huyện với tôi, học tập cho tử tế. Thế nào là thực sự cầu thị? Đừng, đồng chí Hoắc, tôi sai rồi, tôi thực sự sai rồi, tôi không dám nữa đâu, tha cho tôi đi. Chỉ tại tôi nhất thời hồ đồ thôi. Đại Ngưu, chúng ta thực sự ổn rồi sao? Ừ, ổn rồi. Chúng ta chính là những người chủ đường hoàng ở đây. Cha ơi, hộ lâm viên là gì à? Có phải chức to hơn cả trưởng thôn không à? Oai hơn trưởng thôn nhiều. Sau này cả cánh rừng này đều do cha quản lý. Đứng ngây ra đó làm gì? Đợi tôi mời các người lên huyện uống trà đấy à? Đồng chí Trần Hữu Đức, tôi muốn hỏi đồng chí chút việc. Cán bộ Hoắc. Ông muốn hỏi gì à? Về văn phòng đội nói chuyện. Tôi hỏi này, thằng Trần Đại Ngưu ấy, trong thôn nó thế nào? Trước kia nó lầm lì lắm. Đánh chết cũng chẳng hé răng, hiền lành, thật thà. Giờ thì cứng đầu, khó đụng vào lắm. Nhưng nó không bắt nạt ai trước. Chỉ được cái bảo vệ gia đình, thế còn Lý Phú Quý. Nó là người có chữ duy nhất trong thôn. Khôn lỏi, biết tính toán. Chỉ biết tính toán thôi sao? Đồng chí Trần Hữu Đức. Đồng chí thử hiểu mà. Ông nghi sổ sách nó có vấn đề à? Đâu chỉ có vấn đề, đúng là cái hố không đáy. Lương thực cứu trợ huyện cấp về hàng năm, đến tay bà con trong thôn chẳng được nổi một nửa, nông cụ, hạt giống thì chẳng thấy đâu, thế mà hũ gạo nhà nó lúc nào cũng đầy ắp. Còn vụ lũ lụt năm ngoái nữa, trên rõ ràng đã cấp tiền trợ cấp rồi, thế mà trong thôn có ai cầm được đồng nào đâu. Ông ta cứ bảo lấy đi sửa mương máng, nhưng cái mương đó đến tận bây giờ vẫn chỉ là rãnh nước thối. Chúng tôi không phải không nghi ngờ, nhưng chẳng ai dám hé răng. Ai mà dám hỏi thêm một câu, năm sau bình xét hộ nghèo là không có phần nhà đó nữa. Chia lương thực ông ta cũng làm trò, toàn lấy cái thúng bé nhất đong cho mình. Đồng chí Hoắc, tôi không phải không muốn quản, mà là tôi thực sự không dám quản. Chìa khóa đang ở chỗ ông ta. Đồng chí Lý Phú Quý, giờ hãy đối soát từng khoản cho tôi. Khoản này 30 cân lương thực công, ghi chi là đổi lấy 3 cái cuốc. Giá thị trường lúc đó, một cái cuốc cùng lắm chỉ 3 cân lương thực, 21 cân còn lại đi đâu rồi? Đó là hao hụt trên đường ạ. Hao hụt tới 7 phần. Được, khoản này tính là hao hụt, còn khoản này, 50 đồng tiền cứu trợ huyện cấp xuống. Anh ghi ở đây là mua 50 cân vôi bột khử trùng cho thôn. Tôi đã hỏi bên hợp tác xã rồi, dạo đó vôi có 2 hào 1 cân. 50 cân chỉ mất 10 đồng. Thế 40 đồng còn lại đâu?
tôi thuê người đi rắc vôi. Phải trả tiền công chứ. Ồ, trả cho ai? Danh sách đâu? Danh sách mất rồi. 3 năm nay, số lương thực ông tham ô, ít nhất cũng hơn 3.000 cân. Các khoản tiền cũng hơn 500 đồng, Lý Phú Quý. Ông gan to thật đấy. Ít nhất là hơn 3.000 cân, 3.000 cân lương thực đủ cả làng ta ăn nửa năm trời, hèn gì nhà hắn bữa nào cũng được ăn bánh bao bột mì trắng, hóa ra là ăn trên mồ hôi nước mắt của chúng ta. Tôi không có, tôi bị oan, cán bộ Hoắc ơi, tôi không dám nữa đâu, xin cán bộ tha cho tôi lần này. Mấy lời này, ông để dành mà nói với các đồng chí công an đi. Cán bộ Hoắc, chúng tôi đưa người đi đây. Bắn bỏ, loại này phải bắn bỏ. Xong rồi, cả kế toán Lý cũng bị bắt. Trần Đại Ngưu có bộ phận vũ trang chống lưng rồi. Nếu hắn muốn xử lý mình thì... Ông không thấy đấy thôi. Lúc lão kế toán Lý bị bắt đi, khóc lóc như đàn bà ấy. Thật là hả dạ. Gieo gió gặt bão thôi. Trận bão tuyết đầu mùa năm nay đến dữ dội thật. Tuyết dày thế này, thú rừng chắc trốn hết rồi. Bẫy của chúng ta chắc cũng bị vùi lấp hết cả. Để tôi đi xem sao. Đại Ngưu, tuyết lớn quá. Hay là đừng đi nữa. Tôi chỉ đi quanh đây thôi. Tiện thể xem lũ sói thế nào. Nhà nhờ cả vào Bắc Vương. Anh cứ yên tâm đi, có cái thân già này ở đây, con chuột cũng đừng hòng lọt vào. Trước đây gặp thời tiết này, chắc tôi mất nửa cái mạng rồi. Giờ nhờ có linh tuyền này, che chở cho tôi. Thứ trong tay này, có khi còn quan trọng hơn cả mạng sống. Mau lấy chậu nước nóng đây. Ai, tội nghiệp quá. Tuyết lớn quá. Thằng bé này chắc nhà gặp nạn rồi. Nó trốn chạy ra đây. Bố ơi, bạn ấy sao thế? Bạn ấy ngủ rồi à? Nó bị rét cóng rồi. An Lân ngoan, đừng làm ồn bạn. Một giọt linh tuyền này, đủ cứu thằng bé rồi. Tiểu Uyển, mình cho nó uống đi. Đừng sợ, ở đây an toàn rồi. Chúng tôi không hại cháu đâu. Cháu đói rồi phải không? Uống chút canh cho ấm người đi. Bạn đừng sợ. Bố mình là người tốt đấy. Cái này cho bạn chơi này. Cháu, tên Tiểu Thạch Đầu. Cha mẹ cháu đều chết đói cả rồi. Cháu cứ dưỡng sức đi. Chuyện khác tính sau. Ân nhân, từ nay về sau, cái mạng của Tiểu Thạch Đầu này là của hai bác bảo cháu làm gì, cháu cũng làm, dù lên rừng xuống biển, cháu cũng không chùn bước, cháu không bao giờ từ chối, không cần lên rừng xuống biển đâu, cháu có biết chữ không? Cha tôi từng là thầy giáo trong làng, ông đã dạy tôi biết chữ, tốt, từ mai, cháu theo chú, nhà chú không nuôi kẻ ăn không ngồi rồi, muốn sống sót thì phải thể hiện bản lĩnh ra. Tiểu Thạch Đầu đấy à? Vâng, cháu đang quét tuyết ạ. Thằng bé này biết điều đấy. Đúng là đứa trẻ khổ mệnh. Mình giúp được gì thì giúp nó đi anh. Để nó ở lại, An An cũng có bạn có bè. Được, nghe anh Tất. Ngẩng đầu lên. Tiểu Thạch Đầu, cháu muốn ở lại đây không? Chú ơi, cháu làm được việc ạ. Cháu không ăn không ngồi rồi đâu, việc gì cháu cũng làm được, xin chú cho cháu ở lại, chú không ưa kiểu này, muốn ở lại thì được, nhưng phải theo quy tắc của chú, một là phải nghe lời, hai là không được lười biếng, gian dối, và không được để ai trong làng bắt nạt, cháu làm được không? Từ hôm nay, chú dạy cháu đi săn, dạy cháu cách tìm đường, dạy con sống ở núi này, để tồn tại được. Sư phụ ơi, con xin lạy thầy một lạy. Được rồi, đứng dậy đi.
Không cần quỳ lạy suốt ngày đâu, chăm chỉ làm việc là được. Vâng, thưa sư phụ. Anh Thạch Đầu. Chào em gái. Ăn nhanh đi, nguội hết rồi. Người cũng cao đấy, người gầy quá. Phải may rộng ra một chút, sau này còn lớn nữa. Đã lâu lắm rồi con không được mặc áo mới. Từ khi cha mẹ mất, đồ con mặc trên người, toàn là đồ nhặt nhạnh được. Từ giờ sẽ có thôi. Đống gỗ thông ngoài sân kia, trong hôm nay phải bổ hết ra làm củi. Không xong thì tối nay nhịn đói. Vâng, thưa sư phụ. Đống gỗ thông ngoài sân kia, trong hôm nay phải bổ hết ra làm củi. Không xong thì nhịn đói. Vâng, thưa thầy. Anh Thạch Đầu, anh lại sai rồi, cha không dạy như thế. Vậy phải bổ thế nào ạ? Cha bảo phải nhìn vân gỗ này, chặt xuôi theo nó. An, rất giỏi thật đấy. Tất nhiên rồi, em là trợ thủ đắc lực của cha đấy, là trợ lý đấy nhé. Thằng bé này căn cơ khá đấy. Chỉ có sức thôi chưa đủ. Đi săn là nghề cần sự tinh tế. Nhìn xem. Đây là dấu vết của con gì để lại? Đây là thỏ. Bước nhỏ, dấu chân nông. Còn đây là sói, dấu chân hình hoa mai. Vết móng rất sâu, mắt cũng khá tinh đấy. Thế còn cái này? Có phải rắn không ạ? Tuyết dày thế này, rắn đâu ra? Nhìn kỹ đi, đây là trồn. Nó đi bụng sát đất, đuôi kéo lê phía sau, nên mới để lại dấu vết thế này. Sư phụ cháu là người có bản lĩnh lớn, hãy theo ông ấy học cho tử tế, sau này mới nên người được. Tiểu Thạch Đầu, lại đây thử xem. Con cảm ơn sư mẫu. Không cần cảm ơn đâu, từ nay đây là nhà của con. Hôm nay thầy dạy con đặt bẫy. Nhìn cho kỹ. Thưa thầy, con làm đi. Sư phụ, con nhớ rồi, nhớ lấy, mỗi sợi dây trong rừng đều có quy tắc, con tôn trọng nó sẽ không hại con coi nó là trò đùa, nó sẽ lấy mạng con đấy. Thầy ơi, con sai rồi, sai ở đâu? Con không nên lơ đễnh, không nên đứng không vững, không tôn trọng cái bẫy, làm lại lần nữa. Con làm xong rồi ạ. Thuận theo sợi dây, sẽ không tốn sức. Đừng để, tự làm đau mình. Chú Đại Ngưu ơi! Anh Triệu, có chuyện gì thế? Chú Đại Ngưu, cứu con trai tôi với. Anh Triệu, anh đứng dậy đã. Có chuyện gì cứ bình tĩnh nói, thằng bé tiểu hổ nhà tôi, nó bị yếu từ trong bụng mẹ, mấy hôm nay trời lạnh, bệnh lại tái phát, ho không thở nổi, tôi chạy khắp huyện rồi, ai cũng bảo không cứu được nữa, tôi hết cách rồi, muốn nhờ chú và thím xem giúp, cầu lấy một tia hy vọng, đây là toàn bộ gia sản của tôi, chỉ cần cứu được con trai tôi, cái mạng này của Triệu Thiết Trụ tôi, xin gửi cả cho chú. Là bệnh hàn từ trong thai, đã tổn thương tâm mạch, ngũ tạng nguyên khí sắp tán hết rồi, thầy thuốc dưới huyện nói không sai. Đây là dấu hiệu đèn cạn dầu. Vì người ngoài mà dùng linh tuyền, có nguy cơ bị lộ. Tiểu Uyển, đi bốc thuốc đi, dùng 5 vị thuốc bổ tính mạnh nhất, giữ lại hơi thở cho nó. Anh Triệu, tôi không dám chắc cứu được, nhưng tôi sẽ hết sức, ơn này không biết lấy gì đền đáp. Tiểu hổ uống thuốc sẽ đỡ đau. Đừng động vào nó. Tiểu hổ ở bên này. Chú Đại Ngưu, cái mạng quèn của Triệu Thiết Trụ tôi, không biết lấy gì báo đáp, từ nay về sau, cái mạng này của tôi, cả đám người dưới tay tôi, đều theo họ Trần cả.
Là Triệu Tiết Trụ đó. Tiếng bước chân vững vàng hơn trước nhiều. Chú Đại Ngưu, thân thể thằng bé Tiểu Hổ, khỏe khoắn hơn trước nhiều rồi, bác sĩ dưới huyện xem xong, còn tưởng gặp ma, nó vẫn còn căn cơ, tẩm bổ là ổn, hôm nay tôi đến là muốn mời chú xuống núi cùng tôi một chuyến. Sa Tam đổ rồi, chợ đen đang trống một miếng mồi béo bở, ai cũng muốn xâu xé, tôi chỉ ép được họ nhất thời, không ép được cả đời. Trường Bạch Sơn là địa bàn của chú, muốn không ai dám thò tay vào, chú phải tự mình đứng ra, lập quy tắc mới. Đi thôi. Đây là gì? Giới thiệu với các vị, đây chính là chú Trần Đại Ngưu. Mật gấu của con gấu chúa trên 300 cân. Bộ da đẹp, không một sợi lông tạp. Tay nghề này thật tuyệt, hôm nay trước mặt anh Triệu đây, tôi xin đặt ra quy củ, từ nay về sau, lâm sản Trường Bạch Sơn đều phải qua tay tôi, khẩu khí lớn đấy, quy củ chợ en này là do tiền thật bạc thật tạo nên, ông bảo sửa là sửa, dựa vào cái gì? Dựa vào uy tín của Triệu Tiết Trụ tôi và dựa vào cả anh Trần đây, đồng chí Hoắc ở huyện đã đích thân công nhận. Anh ấy là Hồ Lâm Viên Trường Bạch Sơn, hàng của anh ấy đều đi đường chính ngạch. Ai có ý kiến cứ lên huyện mà nói. Không, không ý kiến gì, chúng tôi nghe theo quy củ của anh Trần, không ý kiến, tuân theo quy củ của anh Trần, được, cứ thế đi. Anh Triệu, việc còn lại nhờ anh để mắt giúp. Mọi việc ổn chứ? Ổn à? Cảm ơn cha. Sau này cuộc sống nhà mình sẽ khá hơn. Cha mẹ ơi, người mau ra xem này. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.